đâm bạn tù vì không thực hiện thỏa thuận mượn dầu gội, trả lãi bằng cà phê gói. Hội đồng xét xử nhận định bị cáo đang chấp hành án nhưng vẫn phạm tội, thể hiện sự coi thường pháp luật, thuộc trường hợp tái phạm nguy hiểm. Ngày 6 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An tuyên phạt bị cáo Trần Thanh Tú, 31 tuổi, ngụ xã Tân Hưng, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre, 13 năm tù về tội giết người. Tổng hợp với bản án 20 năm tù trước đó, Tú phải chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù. Tại phiên tòa, Tú thừa nhận hành vi phạm tội và xin giảm nhẹ hình phạt. Hội đồng xét xử cho rằng hành vi phạm tội của Tú thể hiện tính quyết liệt, côn đồ. Bị cáo đang chấp hành án nhưng vẫn phạm tội, thể hiện sự coi thường pháp luật, thuộc trường hợp tái phạm nguy hiểm. Theo cáo trạng, vào tháng 6 năm 2022, Tú chấp hành án tại buồng giam số 5, phân trại số 1, trại giam Thạnh Hòa với mức án 20 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đến cuối năm 2022, phạm nhân Trần Thái Đông bị giam tại buồng giam số 5 cùng với Tú. Vào ngày 13 tháng 5 năm 2023, Đông hỏi mượn Tú 4 chai dầu gội đầu, sau đó tiếp tục mượn Tú thêm 2 chai dầu gội đầu. Khi mượn, Đông hứa sẽ trả cho Tú bằng cà phê gói, mỗi chai dầu gội đầu, Đông sẽ trả lãi bằng 5 gói cà phê một tuần. Đến ngày 20 tháng 5 năm 2023, Đông đã trả cho Tú được 20 gói cà phê như thỏa thuận. Sau đó, Đông không tiếp tục trả cho Tú. Nhiều lần Tú nhắc Đông việc trả cà phê nhưng Đông chỉ hứa hẹn, không chịu trả. Trong quá trình chấp hành án, Tú lén đi đến khu vực trồng hoa phía trước. Buồng giam số 5 lấy một đoạn kim loại dẹp do Tú đã bẻ từ nẹp cửa sổ buồng giam số 5 cất giấu. Sau đó, Tú đem đoạn kim loại này vào nhà vệ sinh mài nhọn một đầu và đem cất giấu dưới đáy giỏ nhựa đựng đồ cá nhân. Khoảng 8 giờ ngày 28 tháng 5 năm 2023, Tú tiếp tục gặp Đông nhắc lại việc trả cà phê và được Đông hẹn đến trưa cùng ngày sẽ đưa. Chiều cùng ngày, Tú tiếp tục gặp Đông nhiều lần để đòi cà phê nhưng Đông không có cà phê để đưa cho Tú. Bực tức, Tú đi đến chỗ giỏ nhựa đựng đồ cá nhân lấy đoạn kim loại rồi đi đến đâm liên tiếp 2 nhát vào vùng lưng bên phải của Đông gây thương tích. Đông bỏ chạy nhưng tiếp tục bị Tú đuổi đâm. Chỉ đến khi thấy Đông chảy nhiều máu mới dừng lại. Kết quả giám định xác định các vết thương của Đông có tỷ lệ thương tích 14%, nếu không được cấp cứu kịp thời có thể dẫn đến tử vong.